kênh Hiển Thịnh Cute. Hiển Thịnh Sủa sẽ giới thiệu đến các bạn một loài động vật có tên gọi là hươu cao cổ. Chúng ta hãy cùng nhau khám phá để hiểu thêm về một số điều kỳ thú của tự nhiên. Hươu cao cổ là loài động vật chuyên ăn cỏ. Chúng thường sống ở các đồng cỏ và các triền núi phân bổ khắp thế giới. Mặc dù nổi tiếng là vậy, nhưng không phải ai cũng biết hết những điều thú vị về chúng. Bài viết hôm nay của chúng ta sẽ tổng hợp đầy đủ thông tin về những chú hươu cổ dài này. Thứ nhất, nguồn gốc về hươu cao cổ. Hươu cao cổ mệnh danh là loài động vật có chiếc cổ dài nhất, giống y như tên gọi của chúng. Hình ảnh hươu cao cổ vô cùng thân thuộc với con người, nhất là với các em nhỏ. Những chú hươu cao cổ được làm thành đồ chơi, gấu bông hay cả trong những bộ phim hoạt hình. Hươu cao cổ có tên tiếng Anh khoa học là Giraffe. Loài hươu cao cổ thuộc dòng động vật có vú và bộ móng vuốt chẵn. Hươu cao cổ được tìm thấy, miêu tả và đặt tên bởi Parson vào năm 1762. Hươu cao cổ được là loài động vật ăn cỏ có kích thước lớn nhất. Trong họ, hươu cao cổ có khoảng 11 loài. Tuy nhiên, đã có khoảng 7 loài bị tuyệt chủng từ thời tiền sử. Thứ hai, đặc điểm của hươu cao cổ. Hươu cao cổ là loài động vật ăn cỏ, di chuyển bằng 4 chân. Cơ thể của chúng rất săn chắc, cao lớn, xếp vào dòng những loài động vật cao nhất của thế giới. Một chú hươu cao cổ trưởng thành có chiều cao lên đến 4,8 đến 5,5 mét. Cân nặng của chúng dao động khoảng 1.300 kg đối với hươu rừng. Hươu cao cổ cái chỉ nặng khoảng 800 đến 850 kg. Chú hươu cao cổ nặng nhất thế giới có cân nặng là 2.000 kg và cao 8,87 m. Hươu cao cổ có phần thân săn chắc, chiếc cổ cao, dài hơn so với tỷ lệ phần thân của chúng. Chiếc đầu nhỏ hơn so với tỷ lệ thân hình của chúng rất nhiều. Phần mồm của hươu cao cổ dài và nhọn, hàm chắc khỏe, răng hàm và răng cửa của chúng rất phát triển và cứng. Mắt to và có mi mắt, có thể đóng mở mắt liên tục. Đôi tay có kích cỡ trung bình và hơi vén lên. Trải dọc phần cổ của chúng là một chiếc bờm gần giống như chiếc bờm của những chú ngựa. 4 chân của hươu cao cổ rất khỏe và chia thành những móng vuốt lớn, đuôi dài và có lông ở phía cổ. Phần cổ của chúng của chú hươu có thể dài đến 2,4 mét. Toàn thân của những chú hươu cao cổ được bao phủ bởi những đốm màu không đều. Màu sắc xen kẽ nhau giữa màu vàng, đen và được phân chia bởi màu trắng, trắng sữa, hạt vàng nâu. Trên lớp da là một lớp lông mỏng bao phủ toàn bộ cơ thể. Thứ ba, hươu cao cổ ngủ như thế nào? Sở hữu một chiếc cổ dài quá cỡ so với cơ thể. Vì vậy, hươu cao cổ thường rất vất vả trong khi ngủ, cũng như uống nước. Theo nghiên cứu từ những chuyên gia, hươu cao cổ là loài động vật có thời gian ngủ rất ít nhất trên thế giới. Trung bình một ngày chỉ ngủ khoảng 20 đến 30 phút. Khi còn nhỏ, hươu cao cổ thường gặp chân dưới, phần thân và đặt
cảnh giác những mối nguy hiểm xung quanh. Thứ tư, hươu cao cổ có bao nhiêu cái đốt sống cổ? Nghe có vẻ rất vô lý, tuy nhiên sự thật thì loài hươu cao cổ chỉ có 7 đốt sống cổ. Đây là đặc điểm chung của tất cả các loài động vật có vú như hổ, báo, hươu cao cổ và ngay cả con người cũng vậy. Theo như phân tích từ các chuyên gia, việc kích thước cũng như chiều dài hoàn toàn không làm biến đổi về số đốt sống của loài hươu. Thứ năm, tập tính sinh sản của hươu cao cổ. Hươu cao cổ là loài sinh sản bằng hình thức đẻ con và phải có sự giao phối giữa con đực và con cái. Thời gian mang thai của hươu cao cổ cái là khá dài, thường phải mất từ 400 đến 460 ngày thì hươu cao cổ con mới sinh ra. Hươu cao cổ khi sinh con thường gặp bất lợi cho đôi chân quá dài. Có những trường hợp hươu con bị chết do bị rơi với độ cao quá lớn. Hươu non sau khi sinh ra đã có hình dáng cơ thể giống với hươu trưởng thành. Những chú hươu cao cổ con khi sinh ra đã cao đến 1,7 m. Chỉ sau khoảng vài giờ sinh, những chú hươu cao cổ con có thể tự đi đường và chạy xung quanh khu vực sống. Hươu cao cổ cái bắt đầu chu kỳ sinh sản khi chúng được khoảng 5 tuổi, con đực khoảng 8 tuổi. Thứ sáu, môi trường sống của hươu cao cổ. Môi trường sống lý tưởng của những chú hươu cao cổ chính là ở những đồng cỏ, thảo nguyên và các vườn cây. Chúng là dòng sống thành từng bầy đàn. Chúng thường sống thành nhóm khoảng 8 đến 10 con và giao tiếp cùng với nhau thông qua các tiếng kêu. Hươu cao cổ là loài dị cư, bởi khi mùa mưa lượng thức ăn dồi dào tại hầu hết các đồng cỏ, thảo nguyên, các bạn đều dễ dàng bắt gặp những chú hươu cao cổ đang ăn lá cây. Khi đến mùa khô, chúng thường có xu hướng di chuyển đến các khu vực cây bụi, rừng rậm mở. Hươu cao cổ được tìm thấy nhiều nhất ở khu vực Nam Phi, rải rác từ khu vực miền Tây cho đến miền Đông của châu Phi. Tại sao ở các châu lục khác có xuất hiện hươu cao cổ nhưng số lượng không nhiều? Thứ bảy, hươu cao cổ ăn gì? Hươu cao cổ là loại động vật chuyên ăn thực vật. Chúng có đặc điểm ăn giống với trâu, bò, đó chính là thói quen nhai lại thức ăn sau khi đã xuất đến dạ dày. Chúng có thể ở lên miệng để nhai lại rồi mới tiếp tục tiêu hóa. Hươu cao cổ có thể ăn được cả thực vật dưới đất và thực vật tăng cao. Thức ăn yêu thích của chúng chủ yếu là cỏ và lá cây. Khi vào mùa hanh khô, số lượng lá cây ít đi, chúng có thể ăn được cả quả cây. Hươu cao cổ là loài động vật có kích thước cơ thể lớn. Điều này khiến cho lượng tiêu thụ thức ăn trong ngày của chúng là vô cùng cao. Trung bình một ngày, hươu cao cổ có thể tiêu thụ khoảng 34 kg lá cây. Thứ tám, mối quan hệ giữa hươu cao cổ và các tác vật. Môi trường sống của hươu cao cổ là ở
cao cổ non bị sư tử, báo, đốm và chó hoang châu Phi tấn công.